Mãi hôm nay mới xin được nghỉ phép để về nhà. Máy tính của mình thì cũng hỏng rồi. Nay mình vừa phải lấy băng dính về băng vào cái vài dán keo. Mỗi lần xếp cử đi nhiệm vụ thì mình cũng phải bỏ tiền túi để ăn uống, đi lại, mà lương tháng có 1 triệu Việt Nam đồng, không đủ chi tiêu. Bây giờ không biết lúc nào mình mới có tiền để mua máy mới được. Bây giờ khả năng là mình sẽ in bức ảnh của hai vợ chồng kia, là bức ảnh của ông ta. In ra, phải in ra xong là hôm sáng mai mình sẽ đến nhà bạn kia để hỏi xem bài có quen biết ông này không, và đi hỏi tất cả mọi người. Tại vì mình rất là nghi ngờ hai ông bà này là kẻ xấu. Đây là ảnh của ông ta. Ông ta này không biết đang cầm cái thứ gì trên tay này. Đây. Không biết liệu hai người này có ý đồ gì xấu với cô Thủy Tiên hay không. Của bà ta đó. Còn của bà ta nữa. Đây. Bà ta lúc đấy không biết đang gọi điện cho ai. Mong họ là người tốt, để Cưa Tử Tiên không bị làm hại. Sát nhìn lại hỏi xem. Rồi làm ra như này là bà này. Trong mặt của hai người này nguy hiểm quá. Chắc khả năng là mình gọi cho cậu Đất, hay là cậu Đất đã đưa có Thủy Tiên đâu rồi, nếu mình nhận chưa. Alo. Cậu Đất à? Ừ, cho đi. Cậu đưa cô Thủy Tiên quay lại bệnh viện chưa? Tôi khả năng là sẽ đưa Thủy Tiên ra nước ngoài để khám xem như thế nào. Ừ, đúng rồi. Tôi định đưa Thủy Tiên đi nước ngoài thôi. Ok. Chứ ở đây thì khả năng cơ sở vật chất không đủ. Còn hai ông bà mà gây ra tai nạn cho cô Thủy Tiên kia thì cậu có nghi là không phải là cha mẹ ruột của cô Thủy Tiên không?
Tại Rồi vì cũng là rất là hoài nghi. đúng rồi, tại vì họ đã nhận cô Tử Tiên là con đấy. Nhưng mà bây giờ tôi nghĩ là tôi cần phải lấy tóc hoặc là một vật gì đấy của hai vợ chồng đấy để đi xét nghiệm ADN cả. Khả năng trước tiên là sáng mai tôi sẽ đi đến nhà của hai ông bà mà đợt nọ bị người của hai người gây ra tai nạn đấy đe dọa ấy. Thì tôi sẽ đến đấy xin tóc của cô Trúc kia Ok. để xét nghiệm trước, tại vì tôi có nghi ngờ là cô ấy mới phải là mẹ ruột của cô Tử Tiên, tại vì tôi nhìn hai người trông rất giống nhau, có nhiều nét tương đồng. Rồi, ok. Ok, chào cậu nhé. Ừ. Vậy là cậu xác định đưa cô Tử Tiên đi nước ngoài để chữa bệnh. Đi nước ngoài cũng tốn một chi phí khá là cao. Khả năng là có khi nào cậu xác định đưa cô Tử Tiên bay sang Hoa Kỳ để chữa bệnh không? Tại vì nước đấy có nhiều trang thiết bị y tế đặc biệt. Hồi xưa cậu ấy cũng từng du học ở đấy. Còn hai người này mình trông rất là hoài nghi, khả năng không phải đâu. Nếu mà đã là cha mẹ ruột của cô Tử Tiên thì họ giàu như thế, tại sao hồi xưa vừa thất lạc không trình báo với cơ quan chức năng, huy động toàn bộ lực lượng để tìm kiếm? Tại vì hồi xưa cô Tử Tiên không thể thất lạc đi xa được, họ mà trình báo sớm có thể khoanh vùng và tìm thấy luôn. Với độ giàu có của hai ông bà đấy, có thể huy động khoảng vài nghìn người để tìm kiếm khắp nơi. Mình nghe nói hai ông bà này là chủ tịch tập đoàn nào đó. Lúc này là cậu Giác đang trao đổi với mẹ, chuẩn bị đưa cô Tử Tiên sang nước ngoài rồi. Cô ấy thì hiện tại vẫn đang hôn mê. Còn phía bên hai ông bà kia thì hôm nọ mình cũng đã tìm hiểu ra ngọn ngành sự việc. Bà ấy cũng gọi điện nói với mình bảo là bà ấy có bị một số đối tượng đe dọa không cho nhận Tử Tiên, nếu mà một khi nhận sẽ không tha cho Tử Tiên. Có thể ngày mai mình sẽ đưa những tấm ảnh này gửi đến cơ quan để người ta xác minh rõ danh tính của hai ông bà này, hồi xưa là họ có từng có con không. Cậu Lắc hiện tại đang ăn sáng và chuẩn bị đi ra làm thủ tục hành chính, làm hộ chiếu visa để đưa cô Thủy Tiên đi rồi. Hiện tại cậu Lắc đang liên hệ cho người bạn của cậu ấy. Nhà mình rột nước à? Bà ta không biết đang định đi đâu đây. Nhân Chiến này vừa đi mua rượu và lòng lợn để làm gì đây? Hai mẹ con mà cũng suốt ngày rượu chè cờ bạc, thảo nào suốt ngày chỉ lo đến làm hại cô Tử Tiên thôi. Lúc này họ đang bàn về âm mưu theo dõi cậu Đắc và cô Tử Tiên rồi. Xem là cô Tử Tiên và cậu Đắc đã xảy ra chuyện gì và có ý định tống tiền đây. Những bức ảnh mà lần trước họ thu thập về, khả năng là họ lấy với cô Hương rồi. Mà liệu không biết cậu Đắc có đủ chi phí để đưa cô Tử Tiên sang nước ngoài chữa bệnh không?
giác lúc này đang đi đến chỗ để làm thủ tục hành chính, hộ chiếu với cả visa. Đây là cái cảnh mà cô Thủy Tiên trước khi chưa xảy ra chuyện gì, cậu Lắc đã tổ chức một sinh nhật bất ngờ cho cô ấy, với cả cái quảng cáo bị ăn mẹ này mày nọ cái kia thì béo có quảng cáo để bố mày đốt tiền, mẹ đây là quảng cáo cái đồng buồn. Đây là cậu Lắc đã âm thầm tổ chức một sinh nhật bất ngờ cho cô Thủy Tiên. Lúc đó cô ấy chưa xảy ra tai nạn, cô ấy rất là vui mừng. Ước gì có thể quay lại cái thời điểm này mình sẽ thông báo cho cô Thủy Tiên là cậu Lắc, nhưng mà chuyện này chỉ có Chúa mới biết được. Cậu mong lần này cậu Lắc chuẩn bị đưa cô Thủy Tiên sang nước ngoài sẽ chữa được bệnh và hồi phục 100%. Hôm qua cậu Lắc có nói với mình là hiện tại về ký ức của cô Thủy Tiên chỉ nhớ về tên chồng cũ, tên Chiến và những ký ức hồi nhỏ thôi. Cậu Lắc cũng khá là buồn. Không hiểu sao cô Thủy Tiên khả năng là hồi xưa cái cú sốc đấy, nên là cái cú sốc mà bị tên chồng cũ phản bội đấy, bây giờ nó vẫn lưu giữ trên ký ức của cô ấy, nên là cô ấy chỉ nhớ như thế. Tại vì ký ức với cậu Lắc thì toàn những chuyện vui, nên là cô ấy không có những chuyện cái hồi tưởng sốc. Bây giờ mà có Doraemon ở đây mà mình nhận được cái đồng hồ quay lại thời gian như kiểu trong phim thì mình xác định mình sẽ phải bảo vệ cô Thủy Tiên và cậu Lắc rồi, tại vì cô ấy rất là tội nghiệp. Hóa ra ông Dũng này là làm công an mật. Lúc đầu mình cứ tưởng ông đấy là một doanh nhân chứ. Lúc này cô ấy cầm nhẫn cưới trên tay, cô ấy rất là vui. Lúc này mình ở đấy mình sẽ hát một bài sinh nhật cho cô ấy rồi, nhưng mà mong cô ấy không bị làm sao, để lần tới mình sẽ có cơ hội để chúc phúc cho cậu Lắc và cô Thủy Tiên. Cậu Giác rất là yêu thương cô ấy. Mà mình cũng quên chưa hỏi cậu Giác là sẽ chuẩn bị đưa cô Thủy Tiên sang nước ngoài là nước nào để chữa bệnh. Lúc này trông cô ấy rất là vui vẻ. Khả năng là mình sẽ tìm kiếm những cái nơi bệnh viện mà có thể khôi phục lại ký ức tốt nhất và gợi ý cho cậu Giác.
cô Thủy Tiên sẽ hồi phục nhanh chóng thôi. Mình cũng vừa xem một số cái nghiên cứu thì sau khi tai nạn thì họ thường chỉ có những triệu chứng dài lúc đầu thôi. Những người nặng thì có thể hồi phục rất là lâu. Còn tội lắc lần này thì đã dồn hết tài sản để đưa cô Thủy Tiên sang nước ngoài rồi thì khả năng sẽ hồi phục rất sớm. Thì lần này thứ nhất là cái phương thức kia có thể giúp được cô Thủy Tiên, nếu mà bà ấy đến gặp cô Thủy Tiên có thể giúp cô Thủy Tiên bình phục lại một chút nào không. Nếu mà bà ấy mà đến cô ấy nhận ra thì khả năng ký ức sẽ ùa về và giúp cô ấy nhớ lại một phần nào đó. Nếu lần này mà cô Thủy Tiên mà khỏi bệnh thì khả năng chắc chắn là cậu Lắc sẽ không cho cô ấy đến lại những kẻ xấu đã từng gây hại cô. Giờ mình cũng chuẩn bị để đi đến gặp bà cô Trúc kia. Sau đó mình sẽ đến nhà của cậu Lắc một lúc để xem cô Thủy Tiên như nào. Cô Trúc gọi làm gì vậy? Alo cô à? Cô gọi cháu có việc gì vậy? Cái gì? Họ lại đến nữa? Họ đe dọa là không được gặp cô Thủy Tiên à? Họ vẫn còn đấy không? Rồi cô vừa chạy lên đấy à? Thế cô chờ cháu một tí nhá, cháu đến luôn. Vâng, cháu đến luôn. Khả năng không ổn rồi. Những người kia lại đến đe dọa cô Trúc, không cho cô Trúc đến gặp cô Thủy Tiên. Khả năng máy tính của mình sẽ để nhà luôn, mình đi luôn đây. Xong là bà ấy sẽ trốn thật kỹ, mình đi luôn.